Nếu như hạt neutrino tự nhận là nhiều thứ hai vũ trụ á, thì photon ánh sáng là hạt nhiều nhất. Đúng vậy, nếu nói đến sự phổ biến trong vũ trụ thì neutrino chỉ xếp sau photon ánh sáng mà thôi. Nhưng mặc dù phổ biến như vậy á, neutrino lại là một loại hạt bí ẩn nhất. Neutrino bí ẩn á, không phải vì chúng quá hiếm, mà thực chất á, là vì neutrino không thích giao du hay tương tác với hầu hết các hạt khác. Một hạt neutrino có thể đi xuyên qua cả trái đất mà không thèm chào hỏi bất cứ một hạt nhân nguyên tử nào. Chúng cứ hong dong ung dung tự tại như vậy, không để lại cho chúng ta bất cứ dấu vết nào. Điều này thực sự thú vị, bởi vì neutrino gần như không có gì cả. Neutrino gần như không có năng lượng, nhưng mà chúng lại có. Neutrino gần như không có khối lượng, nhưng mà chúng lại có. Neutrino cũng gần như không tương tác với bất cứ thứ gì, nhưng mà đôi khi cũng có. Neutrino cũng gần như đuổi kịp ánh sáng, nhưng mà lại không. Tóm lại là hạt neutrino gần như không tồn tại, nhưng mà chúng lại có tồn tại. Bởi vì bí ẩn như vậy nên chúng còn được coi như những bóng ma vậy, lượn lờ qua mớ vật chất mà không để lại gì cả, nên hạt neutrino còn được gọi là hạt ma. Nhưng mà câu hỏi của chúng ta là nếu neutrino không có gì cả thì tại sao con người biết đến sự tồn tại của nó? Và đặc biệt hơn là tại sao việc nghiên cứu hạt ma neutrino này lại có thể là một bước ngoặt mới trong hành trình khám phá vũ trụ của con người? Bởi vì các bạn tưởng tượng là các hạt neutrino này đã chu du đâu đó khắp vũ trụ rồi, nên nếu chúng ta tóm được một mớ hạt neutrino, chúng có thể kể cho chúng ta nghe về những thứ mà chúng gặp được và làm sáng tỏ về câu chuyện của vũ trụ, như cách mình kể với các bạn câu chuyện của neutrino trong video này đây. Và đây là kênh Thư viện Nhỏ. Trước khi vào video, nếu bạn thấy hứng thú với những nội dung như thế này thì đừng quên bấm nút đăng ký và bấm thích video này giúp mình nha. Cảm ơn tất cả các bạn. Tất cả đều bắt nguồn từ sự kiện gọi là phân rã beta. Vậy thì phân rã beta là gì? Thì đây là nguyên tử carbon 14. Hạt nhân của chúng có 6 proton và 8 neutron. Đó là một trạng thái kém bền vững của carbon 14. Phân rã beta xảy ra khi mà một hạt neutron dư thừa trong hạt nhân nguyên tử sẽ phân rã thành một hạt proton có điện tích dương và một hạt electron có điện tích âm. Vì quá trình này phát ra hạt beta trừ nên nó được gọi là phân rã beta trừ. Sau quá trình phân rã xong thì nguyên tử carbon 14 sẽ biến thành nguyên tử nitơ ở trạng thái bền vững hơn vì có số lượng proton trong hạt nhân là 7 và neutron cũng là 7. Quá trình phân rã beta này có thể được biểu diễn qua một biến đổi như thế này. Vấn đề bắt đầu xuất hiện khi người ta thực hiện đo đi đo lại năng lượng của hạt electron được phát ra thông qua phân rã beta. Người ta thấy rằng phần năng lượng của hạt electron, tức là hạt beta, phát ra không cố định. Điều này có nghĩa là có khi năng lượng của electron rất là thấp, có khi lại khá cao, có khi lại lưng lửng. Còn bên phần của hạt proton thì luôn có một mức năng lượng cố định. Vì vậy người ta thấy rằng trong quá trình phân rã beta này thì toàn bộ năng lượng của proton và electron thoát ra dường như bị thiếu đi một chút. Đến đây thì mọi thứ bắt đầu thú vị. Bây giờ các nhà khoa học phải đối mặt với hai kết luận có thể có để giải thích hiện tượng phân rã beta này. Thứ nhất là phần năng lượng bị thiếu có thể bị phá hủy theo một cách nào đó. Tuy nhiên điều này thì vi phạm nền tảng cơ bản của vật lý, đó là định luật bảo toàn năng lượng. Thứ hai là phần năng lượng đó đã bị mang đi bởi một thứ chưa từng được biết tới. Thì vào năm 1930, nhà vật lý học Pauli đã chọn phương án thứ hai. Theo như tính toán thì để bảo toàn các giá trị cũng như các định luật vật lý thì cái thứ mang phần nhỏ năng lượng của phân rã beta đi đó phải là một hạt vật chất trung hòa về điện và gần như không có khối lượng. Người ta đã đặt tên cho hạt đó là neutrino. Đây là một sự kết hợp giữa từ neutro đại diện cho sự trung hòa về điện và neutrino đại diện cho kích thước siêu nhỏ của chúng. Neutrino không dễ để bị phát hiện vì chúng hầu như không tương tác với bất cứ thứ gì cả, nên không có phép đo nào ở thời điểm đó có thể phát hiện được sự tồn tại của hạt neutrino hết. Vậy thì hạt neutrino có gì khác biệt mà chúng ta lại khó khăn với chúng đến như vậy? Đầu tiên là các bạn biết để điều tra hành vi của một hạt thì người ta sẽ dựa vào cách mà chúng tương tác với các hạt khác nhau thông qua các lực chính chi phối toàn vũ trụ. Có 4 lực như vậy, đó là lực hấp dẫn, lực điện từ, tương tác mạnh và tương tác yếu. Bản thân neutrino không mang điện nên chúng không sử dụng lực điện từ, chúng cũng không tương tác thông qua lực mạnh vì neutrino chỉ là một hạt đơn lẻ mà thôi. Neutrino thực chất có tương tác với vật chất thông qua lực hấp dẫn và tương tác yếu. Tuy nhiên lực hấp dẫn của neutrino thì cực nhỏ bởi vì bản thân neutrino gần như không có khối lượng. Bản chất hạt ma vốn dĩ không phải là không có khối lượng, nhưng mà khối lượng của chúng cực nhỏ, nhỏ đến mức mà chúng ta không thể xác định được luôn. Chúng ta chỉ còn lại một thước đo để đo hạt ma này thôi, đó là tương tác yếu. Nhưng cái đặc điểm của tương tác yếu này là nó yếu và phạm vi ảnh hưởng của nó rất là ngắn, còn ngắn hơn cả tương tác mạnh.
Vì vậy để biết tương tác yếu có xảy ra hay không thì hạt neutrino này phải va chạm trực diện với hạt nhân của một nguyên tử. Vấn đề các bạn biết là 99% không gian của một nguyên tử là khoảng trống, tức là không có gì ở đó cả, mà bản thân neutrino lại có kích thước siêu nhỏ. Người ta thấy rằng xác suất để một hạt neutrino va chạm với một hạt nhân là khoảng 10 mũ trừ 38, tức là 1% tỷ cho mỗi hạt neutrino đi qua một nguyên tử và va chạm với hạt nhân của chúng. Thậm chí là chúng có thể đi qua một tấm chì dày tới 1 năm ánh sáng mà không va chạm với bất kỳ nguyên tử nào cả. Để dễ hình dung hơn thì mỗi giây trôi qua có hàng tỷ hạt neutrino đi xuyên qua trái đất, xuyên qua cơ thể chúng ta. Những hạt này được gửi tới từ mặt trời hoặc những nơi xa xôi nhất của vũ trụ mà thậm chí chúng ta không hề cảm thấy sự tồn tại của chúng. Vậy thì bằng cách nào mà người ta có thể biết được hạt ma này thực sự tồn tại? Vấn đề lúc này cũng nằm ở chỗ xác suất. Trở lại với câu chuyện của xác suất như mình nói bên trên, mỗi giây trôi qua có hàng tỷ hạt neutrino bay qua trái đất, nên khi một tỷ lệ nhỏ trong số những hạt này gây ra những va chạm và chúng ta có thể bắt được những hạt ma này. Bạn chỉ cần chế tạo ra một máy dò đủ lớn, đủ nhạy và cho chúng hoạt động đủ lâu thì bạn có thể phát hiện được chúng. Thực tế người ta đã làm việc này từ những năm 1956. Khi đó họ đặt một máy dò neutrino bên cạnh một lò phản ứng phân hạch hạt nhân, nơi mà neutrino được sản xuất ra một cách ồ ạt. Bằng cách này người ta có thể đo được và tính toán được số lượng hạt neutrino đến trái đất từ mặt trời. Nhưng mà đến đây mọi thứ lại trở nên khó hiểu hơn. Thì lẽ ra chúng ta có thể bắt được các hạt neutrino đến từ mặt trời, nhưng mà chính xác thì chúng ta chỉ có thể đếm được 1/3 trong số chúng mà thôi. Còn khoảng 2/3 số hạt neutrino đi từ mặt trời đến trái đất chúng ta thì mất tiêu. Câu hỏi là chúng đã đi đâu? Thật ra hạt neutrino có tới 3 loại hay là các flavor. Đó là neutrino electron, neutrino muon và neutrino tau. Đồng thời các hạt ma này lại có 3 giá trị khối lượng khác nhau. Vấn đề nằm ở chỗ là các khối lượng này không thực sự tương ứng với từng loại neutrino. Điều đó có nghĩa là mỗi neutrino sẽ tồn tại 2 trạng thái, một trạng thái là khối lượng và một trạng thái là flavor. Và cái hành vi rất là lạ, bởi vì khi di chuyển, hạt neutrino sẽ thay đổi cả flavor và khối lượng của chúng. Người ta gọi hiện tượng này là dao động neutrino. Phần lớn neutrino phát ra từ mặt trời là neutrino electron. Tuy nhiên khi mà chúng đến được trái đất thì một phần neutrino đã biến thành muon và tau neutrino. Do đó ban đầu chúng ta chỉ đếm được 1/3 số neutrino tới được trái đất mà thôi. Hiện tại chúng ta không biết tại sao dao động neutrino lại diễn ra, cơ chế của sự thay đổi khối lượng của neutrino là gì. Câu hỏi cuối cùng là tại sao phải tốn công sức như vậy để bắt cho bằng được hạt neutrino này. Khi một ngôi sao lớn chết đi nó giải phóng một lượng lớn neutrino. Việc phát hiện ra những hiện tượng này có thể cho chúng ta những manh mối quan trọng về cách một ngôi sao tiến hóa và thậm chí cả cách các lỗ đen được sinh ra. Chúng rất quan trọng trong việc tìm hiểu các vụ nổ siêu tân tinh. Vì vậy trong những năm gần đây, người ta đã xây dựng nhiều trạm nghiên cứu về neutrino ở khắp nơi trên thế giới nhằm để khám phá những tính chất bí ẩn của hạt ma này, và đặc biệt là ứng dụng những tính chất độc đáo của chúng để phục vụ cuộc sống của chúng ta. Hãy tưởng tượng là ở một nơi mà chúng ta có thể gửi tin qua lại thông qua neutrino. Bạn có thể gửi tin xa hàng ngàn dặm mà không gặp bất kỳ trở ngại nào. Chúng ta cũng có thể dùng neutrino để chuyển thành điện năng để sử dụng. Đó có thể là giải pháp năng lượng mới trong tương lai, biết đâu được. Nếu bạn thấy nội dung này hữu ích thì đừng quên đăng ký Thư viện Nhỏ, chia sẻ video này với mọi người và thích video giúp mình nha. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần tới.